Đạn đã lên nòng, bẫy đã dang sẵn, cuộc chơi của máu và sự thật lại bắt đầu. Xin chào các anh em đã đến với channel Mọt Game. Vừa rồi, em gái Mọt đã đề cập về một tựa game được rất nhiều anh em yêu thích khi lên video cốt truyện vừa qua. Hôm nay, hãy cùng gia đình nhà Mọt tiếp tục khám phá những pha plot twist xoắn não, đầy gây cấn trong Saw 2. Đó chính là cuộc hành trình của các nhân vật trong game sống còn, nhưng đa phần ai chơi qua đều sẽ ngủm. Không để các bạn chờ thêm nữa, hãy cùng với em gái Mọt đến với tựa game Saw 2 Flesh and Blood. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bạn mất định hướng đông tây. Không sao cả để Mọt Game trận lối. Follow me, anh em cứ theo tôi. Mọtgame.vn. Now you would say that you are just doing your job. I say you give criminals their ability to pollute the streets with drugs. You are attached to a card, set on a track. To free yourself, all you have to do is you are so good at cooking the books, Solomon. Let's see how well you burn. Saw, The Video Game đã đạt được một số thành công nhất định trong giới game thủ. Vì vậy, nhà sản xuất đã tiếp tục mạnh dạn làm thêm phần 2 và đặt tên là Saw 2 Flesh and Blood. Mọt đã làm cốt truyện cho phần trước đó đầy đủ, nếu bạn chưa xem có thể tham khảo qua đường link kèm theo. Tóm lược lại, thì phần đầu nói về cuộc hành trình của cựu thanh tra David Tapp khi ông ta rơi vào trò chơi của tên giết người hàng loạt Jigsaw. Jigsaw muốn ông từ bỏ ám ảnh với việc phải bắt hắn, bất chấp hậu quả, bằng cách buộc ông phải lựa chọn giữa việc tiếp tục lật mặt Jigsaw và để các nạn nhân trong trò chơi sinh tử thiệt mạng, hay buông bỏ theo dấu vết tên sát nhân để cứu người. David Tapp đành từ bỏ để cứu mọi người, nhưng sau đó bị ám ảnh về việc mình thả tên giết người này chạy thoát, đến nỗi phải tự tử bằng súng. Cốt truyện của Saw 2 Flesh and Blood tiếp diễn ít lâu sau khi David Tapp tự tử trong căn hộ của mình. Câu chuyện tiếp diễn với một người đàn ông tên Campbell. Ông này tỉnh dậy, thấy mình bị nhốt trong một căn phòng hoang tàn. Màn hình TV phía trước ông ta chiếu hình gương mặt của con búp bê đại diện cho Jigsaw. Tên sát nhân kết tội ông là một kẻ nghiện ngập lâu năm, không những vậy còn kéo theo cả con trai mình vào con đường nghiện hút. Tội của Campbell là không chỉ hủy hoại đời của mình mà ông còn hủy hoại cả đời của con trai mình. Chính vì vậy, ông cần phải được thử thách để tìm lại sự trân quý sự sống mà mình đang hưởng. Campbell đang đeo trên cổ một thiết bị gọi là Venus Flytrap. Cái bẫy chết người này có hai nửa khung sắt, khi úp vào sẽ vừa với phần đầu người từ vai trở lên. Bên trong hai nửa khung sắt cắm chông nhọn và nối với một lò xo cực mạnh. Khi bẫy được kích hoạt, hai mảnh sẽ úp vào đầu của nạn nhân và xiên nát đầu của họ với các cọc nhọn gắn bên trong. Jigsaw dán sẵn các hình ảnh X-quang gợi ý rằng chìa khóa để mở cái bẫy này được nhét vào phần trống trong bọng mắt bên trái của Campbell. Trên bàn có để sẵn một con dao mổ. Chỉ trong vòng vài chục giây, Campbell phải dùng dao mổ rạch mí mắt của mình ra và moi chìa khóa từ bên trong, nếu không sẽ bị bẫy đập chết. Run hết cả người vì đau đớn, mùi tanh nồng của máu và cái chết xộc lên càng nồng hơn. Cuối cùng, Campbell đã moi ra chiếc chìa khóa được giấu trong bọng mắt. Ông thoát khỏi căn phòng giam trong gang tấc, nhưng lại rơi vào những cái bẫy mới tại sào huyệt của Jigsaw. Những mảnh linh kiện của các cạm bẫy trong lần trước được để rải rác ở khắp nơi. Nơi quỷ quái này rõ ràng là một sân chơi sống còn nữa của Jigsaw. Campbell thậm chí còn gặp một người đàn ông vạm vỡ nhưng bị trói tay và bịt đầu bởi một cái lồng sắt có gai nhọn. Tên này bị Jigsaw buộc phải hút cái đầu mang gai sắt tua tủa ấy vào Campbell. Cuối cùng, tên xấu số hụt chân lao thẳng vào hố thang máy, ngã thiệt mạng. Campbell được đưa vào một căn phòng lớn. Jigsaw thông báo rằng con anh đã vượt qua trò chơi của mình và đã được thả. Mối lo về con trai của Campbell đã được giải tỏa. Tên sát nhân cũng hé lộ rằng hắn biết Campbell mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối, chỉ còn sống được vài tháng nữa thôi. Với việc con ông ta an toàn, Campbell không còn gì để vướng bận trên cuộc đời này nữa, và cũng chính vì vậy sẽ có một trò chơi đặc biệt dành cho ông ta. Jigsaw nói rằng căn phòng này và một phòng khác ở tầng trên chỉ có một lối thoát là chiếc lồng kính ở phía cuối. Liệu Campbell có dám hy sinh mạng sống nghiện ngập chỉ còn ít tháng nữa của mình để cứu một người lạ mặt trẻ tuổi với tương lai phía trước hay không? Nếu Campbell không chạy vào chiếc lồng kính thì ông sẽ chết trong căn phòng có tường thép đang ép chặt lại này. Đổi lại người lạ bên trên sẽ có chỗ để chui vào và thoát chết.
bức tường bên trong đang ầm ầm chuyển động và Campbell lập tức đưa ra quyết định của mình. Bối cảnh lúc này được chuyển về căn hộ của David Tapp và vai chính được chuyển sang cho Michael Tapp, con trai của David. Michael bước vào căn phòng nơi cha anh trút hơi thở cuối cùng. Các đồng nghiệp cũ của cha anh ở sở cảnh sát cũng đang có mặt để khám nghiệm hiện trường là sếp cảnh sát Henry Jacobs và thanh tra Joseph Ponzer. Trong khi Henry khá thân thiện thì Joseph lại tỏ ra vẻ hằn học với Michael. Ông cho rằng lẽ ra anh nên theo nối nghiệp cha chứ không phải là đi làm nhà báo. Không khí nặng nề hơn, Michael bước ra ngoài thì gặp một cô gái tên Sarah Blalock, người sống ở căn hộ đối diện. Cô gái tỏ vẻ e dè, chỉ nói vài câu xã giao rồi rút vào phòng. Michael bước ra sân trích một điếu thuốc trầm tư thì phía sau anh xuất hiện một người mặc áo choàng đỏ, đầu đội mặt nạ hình đầu lợn. Đây chính là Big Head, đệ tử của Jigsaw. Hắn nhanh chóng hạ gục Michael với một liều thuốc mê và lôi anh đi. Michael tỉnh dậy, thấy mình đang nằm trong một cái lồng sắt, chân bị lột mất giày. Ở lồng sắt bên cạnh có một người đàn ông nữa mà Jigsaw gọi là Solomon. Cả hai người phải bước vào một thử thách do Jigsaw đặt ra. Đó là đẩy cái lồng sắt của mình bằng chân trần trên đống mảnh kính vỡ để đến đầu bên kia đường ray. Ai đến trước sẽ thắng và được thoát ra. Michael chậm chân hơn nên thua cuộc. Solomon được mở lòng để trốn thoát. Tuy nhiên, Jigsaw lại cho Michael một cơ hội khác. Và rõ ràng ông chỉ muốn dùng Michael làm kẻ cạnh tranh trong trò chơi của Solomon. Còn trò của Michael lúc này mới thực sự bắt đầu. Jigsaw nói rằng Michael là nguyên nhân dẫn đến việc cha anh là David Tapp tự tử. Chính vì vậy, trò chơi của anh sẽ là một hành trình đi tìm sự thật và liên quan đến những kẻ dính líu trong cái chết của cha anh. Anh là một nhà báo, vì vậy phải điều tra như một nhà báo để thu thập đủ tư liệu tìm ra sự thật. Michael chửi đuổi Jigsaw và cho rằng chính hắn ta mới là người giết cha anh, còn bày trò vớ vẩn. Tuy nhiên, dù sao cũng phải thoát khỏi đây đã, nên anh đành phải theo cuộc chơi của hắn. Lần mò trong phòng, Michael tìm được một lỗ thủng trên tường được che bằng một thùng vật liệu. Và từ đây anh thoát ra ngoài và bắt đầu cuộc hành trình trong trò chơi được thiết kế cho riêng mình. Khu vực này có vẻ là một khu dân cư rộng lớn bị bỏ hoang với hàng loạt tòa nhà liền kề hoang phế. Jigsaw có vẻ đã đầu tư khá lâu để xây dựng cả khu này thành một hệ thống bẫy và cơ quan tinh vi phức tạp. Có rất nhiều nạn nhân khác được đưa vào đây để chơi trò chơi, và các cánh cửa được cài bẫy để hạ gục bất cứ kẻ nào có ý định chạy trốn bất cẩn. Hoặc họ sẽ bị shotgun bắn nát đầu, hoặc sẽ bị một lưỡi hái to móc vào bụng khi bất cẩn mở các cửa này. Dọc hành trình, Jigsaw cũng để lại nhiều mảnh nhật ký của David Tapp nhằm hé lộ sự thật đằng sau quá trình điều tra vụ án cũng như những diễn biến sau khi trò chơi của ông ta ở Saw The Video Game kết thúc. Các nạn nhân mà Michael phải cứu cũng có liên quan mật thiết đến David Tapp. Đó là những người quen và cả những tội phạm đã bị ông ta bắt khi làm cảnh sát. Nạn nhân đầu tiên mà Michael cứu là một gã sinh viên tên Griff. Hắn đã cưỡng hiếp một nữ giáo sư trong trường của mình. David đã tóm hắn, nhưng khi ra tòa, hắn được phán tội nhẹ. Tên biến thái còn hận ông cảnh sát vì ngăn cản tình yêu chân thực của mình với giáo sư. Jigsaw đã trói hắn vào ghế với quả bom cài bên dưới. Michael có 30 giây để hoàn thành câu đố tắt tín hiệu kích nổ quả bom. Gã kia khi được toàn mạng liền khẩn khoản cảm ơn, còn Michael thì bước đi vội để không phải nhìn mặt tên kinh tởm đó nữa. Nạn nhân thứ hai từng bị cha của Michael bắt giữ là một tên ấu dâm tên Zeke. Hắn bị Jigsaw bắt rồi cho hai bàn tay quấy rối trẻ em của hắn vào chiếc hộp kính. Bao quanh cổ tay là hai vòng dao sắc bén. Zeke phải dùng tay xoay khối khóa số đúng với mã mở để có thể thoát ra, nhưng đổi lại hắn chuyển động cổ tay và bị các lưỡi dao cắt vào. Michael đã phải đoán chuỗi số mã khóa được gợi ý từ Jigsaw để nói cho Zeke biết. Sau khi thoát ra, Zeke đã ngất xỉu vì mất máu quá nhiều từ hai cổ tay, và Big Head đã mang hắn đi theo một hướng khác. Michael cũng tiếp tục hành trình từ căn phòng của mình. Hai gã đầu tiên chỉ là màn khởi động. Nạn nhân thực sự của cuộc chơi mà Jigsaw muốn Michael cứu đó chính là Henry. Ông ta bị bắt, đồng nghĩa với việc những người có mặt ở hiện trường hôm ấy có thể đã bị bắt hết. Sếp cảnh sát bị trói vào một chiếc ghế và một cơ quan gắn với khẩu súng lục được chĩa thẳng vào miệng của ông ta. Bánh răng chứa chiếc lẫy dùng để kéo cò súng xoay dần theo thời gian, trong khi Michael phải giải được câu đố trên cái hộp điện để mở khóa bẫy. Jigsaw cáo buộc Henry, mặc dù là sếp cảnh sát nhưng lại biến chất và phản lại lời thề. Ông ta đã lạm dụng chức vụ tham gia những trò khuất tất trong một đường dây mua bán ma túy, vì vậy phải ngồi vào cái bẫy này để trả giá. Michael giải câu đố thành công và giải thoát được cho Henry.
Ông ta cảm ơn Michael và đi theo một lối khác thoát ra ngoài, trong khi chàng trai trẻ phải đi tiếp cuộc chơi của mình với Jigsaw. Gã Jigsaw lúc này mới cho Michael thực sự vào cuộc chơi khi hắn bắt anh ta mặc bộ giáp được chuẩn bị sẵn. Đây là một thiết bị tự hủy nhằm ép Michael phải tuân thủ luật chơi. Nó bao gồm 9 viên đạn shotgun chĩa thẳng vào trong, xếp dọc xương sống kèm theo một bộ kim hỏa kích nổ. Cài trên bộ giáp này là một cảm biến tín hiệu. Nếu Michael đi ra khỏi khu vực trò chơi để phá luật thì chiếc áo giáp sẽ tự kích hoạt và 9 viên shotgun kia sẽ bắn nát thân người anh từ phía sau. Michael chấp nhận cuộc chơi nên lấy áo mặc vào. Nạn nhân tiếp theo là Sarah, cô gái hàng xóm của David mà anh đã từng gặp ở hiện trường. Cô ta bị nhốt trong một cái lồng sắt được đặt giữa bể bơi đầy nước và cài thêm nguồn điện cao thế. Michael phải ngắt nguồn điện và bơm nước thoát khỏi bể bơi để có thể trèo lên giải thoát cho Sarah. Jigsaw cũng đã lộ mặt và nói chuyện trực tiếp với Michael trong nhân thân thật của mình tên là John Kramer. Trong lúc lần mò tìm cách cứu Sarah, Michael đã nghe lén được cuộc trò chuyện giữa Henry và Joseph. Henry thông báo rằng Michael đã biết hết trò ngoài luồng của cả nhóm cảnh sát biến chất, vì vậy họ không được để anh sống sót rời khỏi đây. Nếu tội của họ bị bại lộ thì cả hai sẽ bị tống vào tù, và trong tù thì đầy những kẻ tội phạm từng bị họ đưa vào đó. Sự nghiệp và cả mạng sống của cả hai tùy thuộc vào việc có bịt miệng được Michael hay không. Sau khi mở được hồ bơi và tiếp cận chiếc lồng kính nhốt Sarah, cuộc chơi được khởi động. Nước sẽ được bơm liên tục vào lồng kính. Nếu Michael không kịp giải câu đố nối ống dẫn nước xả thì Sarah sẽ chết đuối. Sau khi giải thoát thành công, Sarah cho biết mình là một con nghiện được David tiếp nhận làm người cung cấp thông tin cho cảnh sát. Cô mang ơn cha anh, nhưng lại hận anh, vì Sarah cho rằng Michael đã bán đứng cha mình. Sự vụ chưa rõ thế nào, nhưng thứ mà chúng ta chứng kiến chỉ là bầu không khí nặng nề cùng sự từ biệt của hai nhân vật, đường ai nấy đi. Thử thách tiếp theo mà Jigsaw dành cho Michael là giải cứu Joseph. Hắn ta bị trói vào một cái bàn sắt rồi hạ xuống tầng hầm. Michael sẽ tìm cách khởi động hệ thống thang máy xuống tìm Joseph. Các tài liệu nhật ký của David Tapp cũng hé lộ rằng trong khi điều tra về Jigsaw, cái tên John Kramer và vợ là Jill Tuck cũng có dính dáng. Tuy nhiên, David không tình nghi họ do John bị bệnh ung thư giai đoạn cuối nên không đủ khả năng làm những việc nặng như bắt cóc các nạn nhân to khỏe. Jill thì không có động cơ gây án. David cũng điều tra được John vốn sở hữu một công ty xây dựng lớn đã xây rất nhiều cao ốc cho thành phố. Sau đó, ông ta còn lập ra công ty đặt tên theo đứa con sắp sinh là Gideon để mua lại các bất động sản bỏ hoang rồi cải tạo thành nhà thu nhập thấp cho người nghèo. Thành ra David Tapp đã cảm thán rằng những người tốt như John Kramer và Jill Tuck luôn cống hiến mọi thứ để giúp cho những người không ruột thịt. Thế nhưng mà cuối cùng họ lại phải chịu số phận bi thảm. John thì bị ung thư, còn Jill thì bị sảy thai do tai nạn khi làm việc từ thiện tại một phòng khám miễn phí cho người nghèo. Sau khi tìm được những thứ cần thiết, Michael đi thang máy xuống tầng hầm và tiến đến chiếc bàn The Crushing Table đang giữ Joseph. Về cơ bản, đây là một bàn ép thịt thủy lực được gắn lên hai cánh tay, hai đùi và đầu của nạn nhân. Nó sẽ nghiền nát tay, chân, rồi sau cùng mới là đầu của nạn nhân, để họ cảm nhận từ từ nỗi đau khi từng thớ cơ, đoạn xương bị nghiền nát. Và cuối cùng, một cái chết không toàn thây sẽ chào đón những nạn nhân xấu số. Michael phải giải câu đố để cứu được Joseph trước khi ông ta bẹp dí. Sau khi được giải thoát, Joseph tỏ vẻ không hề hối cải, mà trái lại bào chữa rằng ai cũng cần tiền để sống. Đó chẳng qua là cách ông ta kiếm sống mà thôi. Michael tức giận nói rằng nếu thoát khỏi đây, anh sẽ tống cả đám cảnh sát phe Joseph vào tù. Michael gặp lại Sarah, lúc này đang bị kẹt dưới hệ thống ống hơi nước. Cả hai lại phải cùng nhau hợp tác, khóa các van xả để mở đường thoát khỏi mê cung chằng chịt này. Sau khi được Michael cứu lần hai, Sarah đổi thái độ và nói rằng anh cũng tốt bụng như cha của anh vậy. Michael tỏ ra vẻ bực tức vì so anh với người cha mà anh cho là kẻ tồi tệ, nhưng mà Sarah đã tát anh một cái như trời giáng. Cô nói rằng David đã kể về anh. Ông ta đã bỏ rơi mẹ con anh khi theo đuổi công việc của cảnh sát, nhưng điều đó không có nghĩa ông ta là kẻ ác. Michael bực tức quay đi thì Bighead bất ngờ xuất hiện và bắt cóc Sarah mang đi mất. Michael không làm được gì, đành phải tiếp tục cuộc chơi với Jigsaw. Nhiệm vụ tiếp theo của anh là cứu một người lạ mà anh chưa từng gặp mặt. Đây thực ra chính là Carla Song, một y tá làm việc cùng với Jill Tuck tại phòng khám từ thiện. Jigsaw cáo buộc cô ta cùng một phe với đám cảnh sát. Cô thường lấy trộm thuốc an thần của phòng khám đem ra bên ngoài bán cho các con nghiện sử dụng. Trên đường tìm cách tiếp cận Carla, Michael lại gặp gã Zeke.
Hai tay của hắn đã hỏng, vì vậy Jigsaw đã cắt bỏ chúng đi rồi thay vào bằng 2 lưỡi dao sắc, đồng thời chọc mù mắt hắn. Zeke giờ đây quay lại tìm Michael để giết, nhưng hắn chỉ có thể tấn công khi nghe âm thanh, và nhờ vào điểm yếu này, Michael khéo léo dụ hắn vào một cánh cửa rồi xô đổ chướng ngại vật chặn hắn lại và nhanh chân chạy thoát. Qua những trang nhật ký của David, chúng ta cũng biết được chi tiết ông cố giấu việc mình làm trái quy trình của cảnh sát khi cùng Steven Singh đột nhập vào sào huyệt của Jigsaw, dẫn đến cái chết của người đồng đội. Ông nói rằng đã nghe thấy tiếng la hét bên trong tòa nhà nên phản ứng theo quy trình khẩn cấp, không cần phải tuân thủ quy trình thông thường. Nhưng thực chất, chẳng có ai la hét hay rơi vào tình trạng nguy hiểm ở đây cả. Chỉ có sự hấp tấp mù quáng của David đã dẫn đến cái chết thương tâm cho người đồng đội thôi. Michael lúc đó đang làm thực tập sinh tại một tòa báo và đang nhắm đến một vị trí chính thức. Để lập công, anh đã lấy trộm các ghi chép và nhật ký của David rồi nộp cho tòa báo. Bài viết vạch trần lời nói dối của David là một thành công lớn. Michael được nhận vào làm phóng viên chính thức như mơ ước của mình. David sau khi bị lật mặt là dối trá thì bị Henry nhanh chóng sa thải khỏi ngành, sống trong đau khổ và rượu chè. Ban đầu ông nghi ngờ người khác lấy trộm sổ sách, nhưng khi những tài liệu quan trọng nhất rất ít người biết chỗ cất giấu cũng bị lộ, kèm theo biểu hiện bất thường của Michael, thì ông đã biết chắc chắn kẻ phản bội mình chính là con trai của mình. Và đây cũng là lý do vì sao khi giải thoát cho Sarah khỏi lần mắc bẫy đầu tiên của Jigsaw, cô gái này lại có thái độ không thích ra mặt đối với Michael như vậy. Một người cha vì công lý mù quáng mà phạm sai lầm, một đứa con vì sự nghiệp mù quáng mà bán đứng cha ruột của mình để lập công, oan trái chất chồng. Có lẽ đây cũng là một phần nguyên do vì sao Jigsaw chọn cha con nhà này tham gia vào cuộc chơi sinh tử không hồi kết của mình. Trở lại với hành trình, Michael đã tìm thấy cô y tá Carla bị treo trên một cái bẫy thang máy. Hai tay cô bị khóa xích lên trần của hầm thang máy, còn hai chân bị xích vào nóc trên của buồng thang máy. Khi bẫy kích hoạt, buồng thang sẽ được thả tự do và tất nhiên Carla sẽ bị giật đứt làm hai mảnh. Michael sẽ phải giải thử thách của Saw để 4 chiếc phanh gắn ở 4 góc buồng thang máy sẽ lần lượt nhả ra. Nếu không giải kịp thì toàn bộ 4 phanh sẽ mở và buồng thang máy sẽ rơi xuống. Michael đã thành công cứu được Carla, tuy nhiên Jigsaw lại điều khiển thang máy di chuyển đưa Carla đến nơi khác trước sự bất lực của Michael. John Kramer, tức Jigsaw máu lạnh, tiếp tục đối mặt với Michael và bị cậu ta mắng là đồ sát nhân điên khùng. Ông rất bình tĩnh và nói rằng cả hai người họ đều cùng một loại mà thôi. Michael tự cho rằng mình thánh thiện đi cứu thiên hạ, trong khi chính cậu đã hủy hoại cuộc đời của không ít người, còn hắn thì giúp mọi người đối mặt với chính bản thân mình. Ai mới là kẻ phản diện đây? Cuộc đấu khẩu bị chen ngang. Một lần nữa, tên tội phạm sống dai Zeke lại xuất hiện và truy sát Michael. Sau một hồi rượt đuổi, anh dẫn dụ Zeke vào một cái bẫy rồi kẹp hắn chết tại chỗ giữa hai ngàm đầy răng nhọn của cái bẫy kia. Căn cứ theo nhật ký của David để lại, chúng ta biết được rằng trong khi theo dõi các đầu mối tình nghi, ông ta vô tình phát hiện đường dây ma túy của Henry. Và từ đây, một sự thật không ngờ đã được hé lộ. Những người trong đường dây của Henry bao gồm ông ta, sĩ quan chống ma túy Joseph, làm nhiệm vụ trộm ma túy tang vật của cảnh sát đem đi bán. Carla tuồn thuốc cấm từ phòng khám từ thiện ra bên ngoài bán. Solomon vừa tham gia công ty Gideon của John Kramer, lại vừa là kế toán điều phối nguồn tiền ma túy cho Henry. Sarah là người trực tiếp bán ma túy. Qua trò chơi sinh tử, Jigsaw đã mượn danh sát nhân tâm thần điên loạn để vạch trần những kẻ làm toàn điều ác mang vỏ bọc thiện lương. Michael gặp lại Carla, họ cách nhau một song sắt. Chưa kịp nói hết mấy câu thì Henry xuất hiện đâm chết Carla trước sự ngỡ ngàng bất lực của Michael. Đây rõ ràng là một pha bịt miệng nhân chứng lộ liễu đến từ vị trí tay cấm bẩn. Tên điều phối nguồn tiền ma túy Solomon đã bị Jigsaw bắt lại và móc lên một dàn treo với cái họng lửa ga phía dưới như một giá nướng BBQ. Khỏi phải nói, Michael sẽ buộc phải vượt qua thử thách của Jigsaw để cứu mạng của tên kia. Dù xém trở thành thịt nướng, nhưng cuối cùng kẻ ác lại sống dai. Solomon được cứu thành công. Tên tội phạm khai hết tất cả những gì mình biết cho Michael. Sarah là kẻ trực tiếp bán ma túy cho băng của Henry, và Michael vô tình trở thành cứu cánh cho cả bọn khi ép cha mình vào chỗ đến mức phải tự tử, và nhờ đó bí mật tội phạm của cả nhóm được an toàn. Chỉ từ những hờn giận vì tuổi thơ không trọn vẹn, cậu thanh niên trẻ đã vô tình đẩy cha mình thẳng xuống vực thẳm. Bài báo nghiệt ngã đó đã gần như giết chết David theo đúng nghĩa đen. Tên Solomon lải nhải về việc đó và phải ăn đấm của Michael. Sau đó bị Big Head bắt lại, xô xuống hố sâu đầy kim tiêm nhọn hoắt, một cái kết thích đáng cho kẻ bất lương. Trong một căn phòng, Michael nhìn thấy cảnh Big Head tóm được Henry. Henry cố hù dọa rằng nếu giết hắn, cả sở cảnh sát thành phố sẽ truy lùng thầy trò Jigsaw.
nhưng Big Head lạnh lùng dùng dao đâm liên tiếp vào người Henry, đúng như cách mà ông ta giết Carla. Michael gặp lại Sarah đã trốn thoát khỏi tay của Big Head và đang ở khu ga tàu điện bỏ hoang. Cô nói rằng tham gia đường dây của Henry chỉ để tìm cách bảo vệ cho David, còn Big Head dường như cũng là một cảnh sát và có quen biết với ông David. Chưa kịp nói hết thì Sarah bị Joseph bắn chết từ phía sau. Michael đành phải bỏ chạy trước sự truy sát của gã nguy hiểm này. Lợi dụng lúc Joseph dừng lại thay đạn, Michael từ từ tiếp cận. Anh lao vào vật ngã hắn, khiến cả hai rơi từ tầng trên xuống đất. Trong cuộc giằng co, súng đã nổ. Joseph chết ngay tại chỗ. Đúng lúc này, John Kramer xuất hiện. Michael giương súng lên bắn, nhưng nhận ra nó đã hết đạn. Anh đành đuổi theo John vào trong một căn phòng, và trò chơi cuối cùng cũng được khởi động. Jigsaw xuất hiện trên màn hình. Hắn giải thích rằng Michael thích cứu người lạ, trong khi lại hại chết cha mình. Giờ, hãy thử xem, người lạ có muốn cứu anh hay không. Căn phòng bên dưới là một người đàn ông không còn sống được bao lâu nữa. Người đó sẽ được quyền lựa chọn hy sinh bản thân để cứu Michael, hay sẽ vì sự ích kỷ của mình mà cố giữ sinh mạng ngắn ngủi của bản thân và bỏ mặc Michael chết tại đây. Đến đây bắt đầu sự rẽ nhánh của hai kết thúc khác nhau trong Saw 2, Flesh and Blood. Các kết thúc này sẽ dựa vào sự lựa chọn của Campbell lúc đầu. Câu chuyện của Campbell. Campbell quyết định không hy sinh mạng sống của mình vì người lạ chưa từng quen biết. Ông ta chạy vội đến lồng kính và chui vào trước khi bức tường kẹp lại. Chiếc lồng được nhấc dần lên tầng trên và Campbell nhìn thấy chàng trai trẻ Michael bị hai bức vách ép bẹp với ánh mắt bất lực đang nhìn mình. Khi bước ra khỏi lồng kính, John Kramer xuất hiện trong một căn phòng nhỏ gần đó và nói rằng Campbell đã chiến thắng trò chơi. Con trai ông đang ở một chỗ xa nơi này và ông có thể đi tìm nó nếu muốn. Cánh cửa sắt lớn mở ra, sẵn sàng cho Campbell bước khỏi khu vực trò chơi. Tuy nhiên, Campbell lại cho rằng nếu Jigsaw vẫn còn tồn tại, thì bất cứ lúc nào con trai ông cũng có thể bị bắt và lại phải bị cuốn vào trò chơi tử thần này. Chính vì vậy, Campbell quyết định lao vào phòng, định tóm lấy John Kramer. John chỉ khẽ lách người qua và một lưỡi hái được gài sẵn bật thẳng vào người của Campbell, giết ông ta ngay lập tức. John đã lường trước điều này nên quay lại và lạnh lùng phán: Game over. Câu chuyện của Michael. Campbell quyết định hy sinh mạng sống của mình để cứu người lạ mặt. Michael chạy đến cuối phòng thì thấy chiếc lồng kính trống được kéo lên tầng của mình. Anh hiểu ra rằng người lạ mặt bên dưới đã nhường chỗ cho mình nên nhanh chóng trèo vào bên trong. Chiếc thang máy đưa anh lên cửa lớn dẫn ra ngoài. Và tại đây John Kramer xuất hiện, giải thích rằng Michael là một người có năng lực, lại khá giống với bản thân ông ta. Hành trình của Michael do Kramer sắp xếp với mục đích chỉ cho anh thấy rằng con người ngày nay với lòng tham vô đáy sẵn sàng làm mọi thứ để trục lợi cá nhân. Chính vì vậy, Kramer muốn Michael hãy đi theo mình và giúp ông ta tiếp tục trò chơi thử thách nhằm thức tỉnh những kẻ u mê trong vòng xoáy tham tàn. Ông đưa ra hai lựa chọn cho Michael. Cánh cửa lớn sẽ dẫn ra khỏi đây. Michael sẽ dùng những bằng chứng anh có được viết một bài báo lật mặt nhóm cảnh sát biến chất. Anh sẽ giành được một chút hư vinh. Sau đó, bài báo của anh sẽ được dùng để gói bánh mì mà chẳng thay đổi được gì. Còn cánh cửa sắt dày dẫn vào một căn phòng nhỏ, bên trong có một bộ trang phục Pighead. Kramer sẽ nhận anh làm đệ tử và truyền dạy các tư tưởng cũng như kỹ thuật chế tạo bẫy, sắp xếp trò chơi của ông ta. Michael sẽ thành một trong những kẻ kế tục huyền thoại Jigsaw. Game kết thúc mà không cho biết Michael lựa chọn lối đi nào. Lại là trò chơi sống còn của Jigsaw. Mở rộng hơn phần 1, Mort cảm nhận được lần này, ngoài những phân cảnh máu me và cái kết tàn đời cho những kẻ xứng đáng, Jigsaw cũng đã lột trần rõ bộ mặt của những kẻ khoác áo thiện lương. Khi con người ta bị dồn vào đường cùng thì đó cũng là lúc bản chất thật của họ được bộc lộ. Kẻ tưởng chừng là tên sát nhân máu lạnh, hóa ra lại là kẻ thông tường đạo lý, hiểu rõ bản chất của cuộc đời nhất. Còn những kẻ tưởng chừng đóng vai chính diện trong vở kịch lớn mang tên xã hội, hóa ra lại là những kẻ đê hèn tàn độc. Và ẩn sâu trong việc làm sai trái của chàng thanh niên nhân vật chính, đó chính là đẩy cha mình thẳng qua kiếp sau. Rốt cuộc cũng chỉ là một cậu nhóc thiếu vắng tình thương từ thuở nhỏ, mà mãi cho đến sau này vẫn loay hoay đi tìm lời giải cho chính cuộc đời của mình. Saw 2, Flesh and Blood mang một ý nghĩa châm biếm cực độ về hiện thực xã hội ngày nay, vẫn mang ý nghĩa cảnh tỉnh đến những ai sống sai, sống lỗi. Họ có thể sẽ không bị Jigsaw xuống tay, nhưng ắt hẳn nhân quả sẽ đến, và nó sẽ còn tàn khốc hơn rất nhiều. Tiếp tục chào đón những series cốt truyện đặc sắc khác đến từ Mọt Game vào lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần các bạn nhé. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bạn mất định hướng đông tây, không sao cả để mò